Con à, con đây. Bố mẹ không ở bên con được lâu. Con đừng đau buồn quá. Không, bố mẹ sẽ ở bên con. Bố mẹ sẽ không sao hết. Sống chết cũng là lẽ thường, ai rồi cũng phải thế thôi. Chỉ có điều ai đi trước ai đi sau. Con không đồng ý đâu. Bố đã mất rồi, con chỉ còn mỗi mình mẹ thôi. Mẹ đừng bỏ con đi nhá, con không chịu nổi đâu. Bố thề của con đã phải trả giá cho những sai lầm của mình. Mấy năm nay ông ấy đã rất cố gắng, có thể không đủ cách, ông ấy rất quan tâm đến con. Sau khi ông ấy ra tù, con hãy đón ông ấy về nhé. Hai bố con chăm sóc cho nhau nhé. Mẹ đừng nói gì nữa. Ông ấy rất yêu con. Con hãy tin ở mẹ. Mẹ.